chợt nhận ra đã từ lâu lắm rồi, kể từ khi chúng mình vừa nhìn thấy nhau, con tim đã yếu đậm sâu vào anh. Kể từ giây phút này mình cùng nhau hướng về một mái ấm mãi về sau. Cảm ơn những điều đưa ta đến bên nhau, cảm ơn từng lời nói quá mau. Giấc mơ mình cùng xây đắp cho nhau, nắm tay và đi hết cuộc đời. Ngày dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi. Yes, chúng ta bạc hai mái đầu. Chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió, nắng mưa, ta có sợ gì đâu, phải không
sáng em hơn cả vầng trăng. Rồi mai đây ta trở về nguồn, chờ yêu thương về qua bên xưa. Dòng sông ơi, thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Hỡi những chiếc hôn kia nồng nàn, xin đừng trôi qua mau.
anh sẽ không buồn sao khi đời anh có em. Ta sống trong tiếng cười khi cùng đi bên nhau. Người ơi, dường như lung linh trong nắng sáng, ai đang nô đùa ngoài sân, dường như vu vơ trong gió, gió chợt nói với anh điều gì. Mình sẽ chẳng đổi thay, và em yêu ơi hãy đến cho vòng tay ấm thêm mỗi ngày, cùng anh đắm say nên bao câu chuyện thân tiên chỉ anh và dường em. Dường như lung linh trong nắng sáng, ai đang nô đùa ngoài sân, dường như vu vơ trong gió, gió chợt nói với anh điều gì, rằng mây sẽ đưa đôi ta bay vào trời xanh. Này em yêu ơi cô biết trái tim mình sẽ chẳng đổi thay, và em yêu ơi hãy đến cho vòng tay ấm thêm mỗi ngày, cùng anh đắm say nên bao câu chuyện thân tiên chỉ anh và em. Châu cao đó như đẩy cô dâu dễ mình dở với nhau. Để căng thẳng ngày nào cũng cười chứ này vui mà cười nó căng thẳng như thế không thả lỏng ra đi hít thật sâu rồi hít thật sâu vào đó cười đẹp chứ căng thẳng chứ đây. Mâm trà. Thank you.
đem ông bà trái cây. Ông bà trái cây. Hai đứa cùng nhiêu tôi nó lại.
Dượng, Dượng đứng lùi lại xíu Dượng ơi. Dượng ơi, Dượng lại thấy mặt nha. Dạ. Ok, dạ rồi, mọi người nhìn cái máy nha. Cười tươi lên nha, 2, 3, 2, 3. Rồi. Dạ, cảm ơn. Bảy tháng bảy nay hai con cũng nhân viên vợ chồng thì thôi cũng chúc hai con cũng hạnh phúc nha. Rồi mọi người nhìn về máy nha, con chụp tấm hình nha. 2, 3. Đây con cô đang có đứng chú tặng con cặp nhẫn cho cặp đi cho nó có đôi các bạn. Chú rể xoay người ra chút, xoay người ra đây chút xíu. Thấy mặt đây chú rể. Cô dâu có vàng rồi, cười lên tí xíu cô dâu. Chú rể méo thì đây, chú rể méo không nói nha. Giờ mình đứng sát vô chụp tấm hình luôn nha. Đứng sát vô nhìn về máy để chụp tấm hình nha. Rồi, 2, 3. Cô đại diện cô cho. Này, cô dâu làm cái toán nên là cô đại diện cô cho. Còn cái này giá là của cô. Không đồng, 100 ngàn, 1 triệu, 10 triệu. Bóc được cái nào lựa cái đó, cái nào hơn. Trời ơi. Thì bây giờ á, cái nào nhận mới, cái nào nhận cũ, cũ mới hết. Không phải nói gì vậy. Rồi, mọi người đứng vào. Chị Ba có chạy gì được máy không ạ? Út vô Út. Út vô đó, Út. Em khỏi, em phải có... Út vô chứ. Em chạy rồi. Rồi, mọi người nhìn máy nha. 2, 3. Đó lên, đó lên. Tập tập nó cứ vợ chứ rồi. Từ ngày hai đứa yêu nhau mòn mòn thật nhiều. Từ ngày hai đứa yêu nhau lòng ước bao nhiêu. Mong và hai đứa con chỉ là quá xa xôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Đời mình đẹp mãi có em và anh. Đời mình đẹp mãi với túp lều tranh. Rồi mình đi kiếm liễu xanh mình hết làm anh. Rồi mình xin khóm thúc sinh trồng hết chung quanh. Ngoài vườn hoa cúc hoa mai nào khác chi tranh. Ban mai mình ngắm màu hoa, đêm đêm mình ngắm chị Hằng. Dù nghèo cuộc sống vẫn thêm hào hoa. Đời mình đẹp quá có ai bằng ta. Túp lều lý tưởng của anh và của em. Túp lều lý tưởng của anh và của em. Túp lều lý tưởng đó ta xây bằng duyên bằng tình. Không ai mà yêu bằng mình khi ta đứng nhìn một đàn con sinh. Tình mình không chắc sẽ mua hạnh phúc bằng tiền. Vì tiền chưa chắc đã cho cuộc sống như tiên. Tình nghèo hai đứa mơ chỉ bấy nhiêu thôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Đời mình đẹp mãi có em và anh. Đời mình đẹp mãi với túp lều tranh. We'll be right back.
từ ngày hai đứa yêu nhau mòn ước thật nhiều, từ ngày hai đứa yêu nhau lòng ước bao nhiêu, mong và hai đứa có chỉ là quá xa xôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình, đời mình đẹp mãi có em và anh, đời mình đẹp mãi với túp lều tranh. Rồi mình đi kiếm nước xanh để kết làm anh, rồi mình xin khóm thuốc sinh trồng hết chung quanh. Ngoài vườn hoa cúc hoa mai nào khác chi tranh, ban mai mình ngắm màu hoa, đêm đêm mình ngắm chỉ hằng, dù nghèo cuộc sống vẫn thêm hào hoa. Đời mình đẹp quá có ai bằng ta. Túp lều lý tưởng của anh và của em, túp lều lý tưởng của anh và của em, túp lều lý tưởng đó ta xây bằng duyên bằng tình, không ai mà yêu bằng mình khi ta đứng nhìn một đàn con sinh. Túp lều lý tưởng của anh và của em, tình mình không chắc sẽ mua hạnh phúc bằng tiền, vì tiền chưa chắc đã cho cuộc sống như tiền. Tình nghèo hai đứa mà chỉ bấy nhiêu thôi, ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình, đời mình đẹp mãi có em và anh, đời mình đẹp mãi với túp lều tranh. Chú rể mời cái anh ấy luôn. Rể luôn, mời luôn. Rồi mời mẹ đi, mời mẹ, mời mẹ chú rể, mời mẹ đi. Rồi cuối đầu cảm ơn nội đi, dâu dễ, ok. Rồi ok. Rồi. Này chú không ha. Chào. Không có gì hơn con. Rồi quay về đây cô ơi, 2, 3, mọi người chú ý nha. Rồi nhìn chụp tấm hình nè mọi người ơi. Rồi mọi người nhìn máy nha. Chụp hình, chụp tấm hình.
rồi, 2, 3. Rồi, mình đứng sát gần chỗ tấm hình luôn nha. Sát gần chỗ tấm hình nè, cô ơi. Cô quay mặt qua cô ơi. Rồi, 2, 3. Rồi, đây. Rồi, mọi người nhìn máy nha, 2, 3. Chờ em cuối con đường, nụ hôn
ta về một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Còn ánh mắt đây sáng lồng lành, như trời cao mây trắng trong lành. Đến hôm nay anh vẫn chưa thể tin em đã về đây với anh. Như những lúc đứng dưới mái trường xưa, cùng từng xe dây gốc kê trú mưa. Đến hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn phải đi xa đón nữa. Ta giờ đây chung trên mây, ta cùng đón tương lai. Ta cầm tay, ta cùng vui say trên bước đường dài. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dù gian khó, dù mưa gió, ta cùng đón ngày mai. Ta thường nghe sau cơn mưa là chiếc xe nắng lại. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta đã về chung một nhà. Hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, dòng chung nhau. Alo em ơi, anh đang lấy xe chuẩn bị ra về. Mưa tới mây mò sau lưng muốn kể về em ngày dài ghê. Công trường nắng gió vui bọng làm anh mỏi như cả đôi vai. Nhưng chuyện nhỏ to công việc vẫn còn văng vẳng bên tai. Này anh hôm nay anh có thể về về nhà sớm hơn. Buổi tối hôm nay có món anh thích cả nhà chưa cơm. Em ơi hôm nay anh về muộn đang vội đến phòng thu. Bản tin thời sự và mic tape vẫn còn đang ngơ ngủ. Anh biết từ khi lấy em anh chẳng mấy khi phụ em được việc nhà. Cuối tuần vẫn bị hoa đỏ chẳng cùng em được chuyện gần xa. Thêm ngày lo viết câu hát về người ta thở hơi bao đầu. Đi diễn chỗ này chỗ kia tối về với em cũng chỉ có tay không. Cảm ơn em vì như tháng ngày qua em đã đến bên anh. Cảm ơn em đã là hậu phương cho ước mơ trong anh. Xin lỗi em vì như tối em thức muốn nhịn đói chưa cơm. Anh rất yêu em và con bà này anh xin được tặng hai mẹ con giàu. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Khi hai ta chung một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Anh muốn nói gì?
khăn, đi qua bao nhiêu nỗi thăng trầm. Đôi lúc anh mệt mỏi, chỉ có em ở bên, là người mang đến cho anh những tiếng cười. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này, anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình giấc. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Oh, oh, oh. Dù mai mưa nắng, anh sẽ luôn là người dẫn lối, buồn vui gian khó đã có anh ở đây sẽ chia. Chẳng cần em phải lo lắng hay bận tâm điều gì, và giờ hãy hứa trọn đời yêu anh. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này, anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình ra. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Oh, oh, oh. Dù mai mưa nắng, anh sẽ luôn là người dẫn lối, buồn vui gian khó đã có anh ở đây sẽ chia. Chẳng cần em phải lo lắng hay quan tâm điều gì, và giờ hãy hứa trọn đời. Tiệc mừng lễ tân hôn của chú rể Chí Trung và cô dâu Hồng Đào. Lời nói đầu tiên cho phép chúng tôi xin được thay mặt trung tâm tiệc cưới hội nghị Văn Nghĩa Palace cùng gia đình hai họ xin gửi đến toàn thể quý vị lời chúc sức khỏe và lời chào mừng nồng nhiệt nhất. Cảm ơn quý vị. Thưa quý vị, hôm nay ngày 27 tây tháng 12 năm 2018 là ngày của sau bao nhiêu ngày quen biết cũng như tìm hiểu, hai gia đình đã thống nhất cho ngày hôm nay và chọn trung tâm tiệc cưới hội nghị Văn Nghĩa Palace để tổ chức tiệc mừng lễ tân hôn cho chú rể Chí Trung và cô dâu Hồng Đào. Thưa quý vị, tất cả những nghi lễ gia tiên theo phong tục cổ truyền cũng đã được tiến hành tại tư gia một cách thật tốt đẹp. Và giờ đây, trước khi chúng ta cùng chào đón hai nhân vật hạnh phúc nhất trong buổi tiệc đêm nay, chúng ta xin mời tất cả quý vị cùng ngưỡng mắt lên màn hình và cùng chia sẻ những khoảnh khắc thật thú vị của đôi uyên ương. Xin mời quý vị.
ánh sáng hồng từ những đèn hoa với áo màu xanh nắng hôm ta biển em trôi vào đêm quê. Chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời thân mẫu của chú rể và cô út của chú rể sẽ đại diện hòa nhà trai cùng tiến lên sân khấu. Một tràng pháo tay nồng nhiệt thưa quý vị. Xin được trân trọng giới thiệu và kính mời thân mẫu của cô dâu và chú bảy của cô dâu sẽ đại diện cho hòa nhà gái cùng tiến lên sân khấu. Một tràng pháo tay nồng nhiệt nữa thưa quý vị, chào đón hòa nhà gái. Chúng tôi xin được cảm ơn những tình cảm ưu ái của tất cả quý vị đã dành cho đại diện hai bên gia đình. Trên sân khấu cho phép đại diện hai họ cùng cô dâu chú rể. Chúng tôi xin gửi đến quý vị quan khách lời cảm ơn chân thành và lời chào trân trọng nhất. Cảm ơn quý vị và gia đình nhiều một bữa tiệc thật ngon miệng và nhiều niềm vui tại trung tâm tiệc cưới hội nghị Vô Nghĩa Palace. Thưa quý vị, hôm nay vì lý do thời tiết cho nên là chương trình buổi tiệc cũng diễn ra chậm hơn so với dự định. Chúng tôi rất mong nhận được sự lượng thứ từ tất cả quý vị và cảm ơn quý vị rất nhiều cũng đã đến để tham dự buổi tiệc hôm nay. Và chúng tôi xin chúc quý vị có một buổi tiệc ngon miệng trong đêm nay và cảm ơn sự nhiệt tình của tất cả quý vị trong đêm nay rất nhiều. Giờ đây thì xin mời cô dâu chú rể sẽ cùng kính dâng lên các đấng sinh thành cũng như những bậc đại diện ly rượu đầu tiên trong ngày hạnh phúc hôm nay. Xin mời. Vâng, chúng tôi xin chúc mừng hai họ. Giờ đây thì xin mời cô dâu chú rể cùng trở lại chúng ta cùng nhau
được một tràng vỗ tay nồng nhiệt tới quý vị để chúc cho tình thông gia luôn gắn bó keo sơn, và xin chúc hai gia đình sẽ có được giàu hiền để thảo. Xin mời cô dâu chú rể sẽ cùng tiến lên thắp bánh với nghi thức cắt bánh hạnh phúc. Cùng chúc cho tình yêu của họ sẽ luôn ngọt ngào như chiếc bánh ra cùng. Người ta ví sự nồng nàn của men rượu với hương vị của tình yêu. Trong ngày cưới rượu luôn là sự khởi đầu hoàn hảo, tốt đẹp. Trước mắt chúng ta hình ảnh. Chỉ vì đó, em muốn nói với tất cả chúng ta rằng hạnh phúc vợ chồng là một cuộc hành trình cao sơn gắn bó. Để chấp cho tình yêu của họ trăm năm tình viên mạng, bắt đầu nghĩa phù thề. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Và cảm ơn và tất cả quý vị có mặt trong buổi tiệc đêm nay. Hãy cùng nâng ly với chúng tôi. Và 1, 2, 3. Xin cảm ơn. Và thưa quý vị, nghiên thức vừa rồi cũng đã khép lại chương trình khai tiệc đêm nay. Một lần nữa thì xin được cảm ơn và chúc quý vị nhiều một bữa tiệc thật ngon miệng. Chào chồng, đến chào. Rồi, ok. Nâng nhiệt cho nhóm này hiếu nghĩa và bình mật. Rồi chơi luôn. Chào con.
để tao không còn mắt tao tránh đi ra khỏi từ nhân. 1, 2, 3 Này con này mới thấm nè. Má ơi đừng gả con xa, kim kêu dự muốn biết nhà ở đâu con này. Nhớ đưa cho đẩy đàn tre dẫn chơi chút xíu mai về có con. Ngại vậy chứ giờ cầu giả nó lớn cầu tre. Thôi đi, thôi đi, mẹ dắt con đi học được, mẹ đi một mình. Hả? Chú Kiên muốn ra mình chào bà con bác chứ. Thank you.
và chúc hai anh chị được ấm tay nhau đến đúng vợ yêu thương. Một ca khúc mà gửi tặng cho tất cả mọi người. Và chúng ta còn vài ngày nữa thì chúng ta sẽ đến một năm mới rồi. 2019 cho phép gửi đến tất cả mọi người ca khúc được thành tên Xuân Yêu Thương. Xin mọi người chào cái tay cổ vũ tinh thần được không ạ? Còn rất nhiều. Thank you.
gần bên em sẽ luôn là vòng tay ấm em, sẽ luôn là người yêu em, cùng em đi đến chân trời. Lắng nghe từng nhịp tim anh, lắng nghe từng lời anh muốn nói, vì em luôn đẹp nhất khi em cười, vì em luôn là tia nắng trong anh không xa rời. Vì em luôn là tia nắng trong anh không xa rời.